mình sẽ hướng dẫn là chiếc máy bay nha các bạn. Chiếc máy bay bay cao lắm nha. Thì rang gạo á rồi nấu nó màu. bốn gấp đôi. Quên không biết tao múc cho mày mấy cục thịt nữa, thật nắng nhóc luôn kìa. Rồi chúng ta mở, chúng ta quay đâu nữa cũng được nha. Cái càng nặng càng tốt nha. Xong rồi chúng ta sẽ như nào, chúng ta sẽ gấp vậy đó, gì đó mình phải ship. Ủa mình gấp đầu cho nó bằng phẳng nha các bạn. Bộ siêu thị Go cho đi á hả? Này đi đâu đâu nè các bạn, mùi tráng vậy như các bạn, như đây nè, giống như mình đây nè. Đó, không mở chúng ta lắc ngược vậy nè, lắc gì nè, đó gì đó, không mở chúng ta tỉa. Mình sẽ làm như nào đó. Nhỏ đó đâu, nhỏ đó mình không để hả? Mình thấy dễ gì. Bằng thấy sao chia tay được giặt nhau. Rồi xong rồi sẽ mở, nó sẽ thành như này các bạn. Nó sẽ thành vậy nhưng mà nó chưa thành công đâu. Mình phải để như nè, xong rồi á mình số 7 á, rồi đây nếu càng bự thì càng tốt nha, bự nó sẽ bay cao. Lạnh em mày số mày quen gì có thấy nha. Lạnh ra đau. Bây giờ mình sẽ đi nè. Hả? Gì đâu bởi giờ con nói thiệt chứ giờ con coi như đây. con rồi nuôi rồi xong nó tự lấy chồng chứ tôi thấy mệt nó trời mệt. Như đây các bạn. Cũng không kiếm đứa con thôi. Xinh đó hả? Trời ơi giờ mày có tiền rồi muốn làm cũng được. Mày thủ tinh nhân tạo rồi Đó, thì đó các bạn. Đấy là đã xong rồi đó các bạn ha. Clip của mình cũng đã xong rồi, thôi mình sẽ bye nha. Bye nha các bạn.